Nằm ẩn mình giữa những dãy núi đá vôi hùng vĩ tại Ba Sao, Hà Nam, quần thể chùa Tam Trúc không chỉ là điểm đến tâm linh mà còn là một kiệt tác kiến trúc, nơi kết nối giữa quá khứ nghìn năm và hiện tại huy hoàng. Được mệnh danh là ngôi chùa lớn nhất thế giới, Tam Trúc sở hữu thế đất phong thủy cực kỳ hiếm có, tiền lục nhạc, hậu thất tinh. Phía trước là hồ nước mênh mông hữu tình với 6 hòn núi nổi lên như 6 đóa sen nở rộ, phía sau là dãy núi 7 ngọn uy nghi tựa như những vì tinh tú bảo vệ chốn linh thiêng. Với diện tích quy hoạch lên đến hơn 5.100 ha, quần thể này gây choáng ngợp bởi sự kết hợp tinh tế giữa vẻ đẹp cổ kính của 12.000 bức phù điêu đá núi lửa, những cột kinh đá sừng sững và không gian thiên nhiên tĩnh mịch. Từng viên gạch xây dựng hay những pho tượng đồng nặng hàng trăm tấn tại đây đều mang trong mình hơi thở thiêng liêng và tâm huyết của những nghệ nhân tài hoa. Hôm nay, mời các bạn hãy cùng chúng tôi thực hiện hành trình trải nghiệm chi tiết, đi sâu vào từng ngóc ngách của chốn tiên cảnh hạ giới này để cảm nhận sự bình yên và thanh tịnh tuyệt đối. Điểm dừng chân đầu tiên trên hành trình chính là cổng chào đồ sộ và uy nghi này. Ngay từ lối vào, chúng ta đã bị choáng ngợp bởi quy mô và kiến trúc mang đậm nét truyền thống của đình đài Việt Nam cổ xưa với hệ thống mái ngói nhiều tầng vút cong lên trời xanh. Những hàng cột đá sừng sững kết hợp hài hòa với những lá cờ Tổ quốc và cờ Phật giáo bay phấp phới, tạo nên một không gian vô cùng trang trọng. Dọc hai bên lối đi là những biểu ngữ rực rỡ chào đón mùa lễ hội, cùng khuôn viên xanh mát với những thảm cỏ được cắt tỉa gọn gàng, như một lời chào đón thành kính đưa chúng ta bước vào thế giới của sự thanh tịnh và an yên. Sau khi đi qua cổng chào vài trăm mét, chúng ta sẽ tiến vào khu vực bãi gửi xe của khu du lịch. Đây là một không gian cực kỳ rộng lớn, được lát đá sạch sẽ và quy hoạch rất bài bản. Một điểm cộng rất lớn dành cho du khách là bãi xe ở đây hoàn toàn miễn phí, mang lại sự thuận tiện và thoải mái ngay từ điểm khởi đầu. Trước khi bắt đầu tham quan, có một điều thú vị mà không phải ai cũng biết, đó là chùa Tam Trúc được xây dựng trên nền của ngôi chùa cổ có lịch sử hơn 1.000 năm từ thời nhà Đinh. Quần thể mới hiện nay không chỉ là trung tâm văn hóa Phật giáo lớn nhất Việt Nam mà còn là nơi lưu giữ những báu vật tâm linh thế giới, như thiên thạch mặt trăng rơi xuống từ vũ trụ hay cây bồ đề quý giá được chiết từ cây bồ đề vĩ đại nhất Sri Lanka. Chính sự kết hợp giữa giá trị lịch sử lâu đời và những kỷ lục hiện đại đã tạo nên một sức hút mãnh liệt cho vùng đất này. Rời bãi xe, chúng ta sẽ đi bộ thong dong vào khu vực nhà chờ trung tâm và các gian hàng dịch vụ sầm uất. Tại đây, một không gian văn hóa rực rỡ mở ra trước mắt với những dãy phố dài bán đồ lưu niệm tinh xảo, các loại đặc sản nức tiếng của vùng đất Hà Nam như bánh chưng, rượu mận hay trà sen thanh khiết. Những quầy giải khát được trang trí vô cùng sinh động, rợp bóng những hàng đèn lồng đỏ rực, tạo nên một bầu không khí lễ hội tràn đầy sức sống. Không gian mua sắm và ẩm thực sầm uất này không chỉ là nơi nghỉ chân lý tưởng mà còn dẫn lối chúng ta đi xuyên qua những mảng màu sắc rực rỡ, khơi gợi sự hào hứng trước khi chính thức tiến về phía bến thuyền để bắt đầu hành trình lên đên, thưởng ngoạn cảnh sắc kỳ vĩ trên mặt hồ lục nhạc thơ mộng. Bây giờ, hãy cùng diện kiến nhân vật chính của khu vực sảnh ngoài, Trung tâm Hội nghị Quốc tế Versailles. Nhìn từ xa, tòa nhà này sừng sững và lộng lẫy đến mức nếu ai đó lỡ tay chụp ảnh rồi check-in là cung điện hoàng gia thì chắc khối người tin sái cổ. Với lối kiến trúc mái cong vút xếp chồng lên nhau như những cánh sen khổng lồ soi bóng bên mặt hồ, tòa nhà Versailles không chỉ là nơi hội họp quốc tế mà còn là thiên đường sống ảo cho những tín đồ đam mê cái đẹp. Nếu bạn đang tìm kiếm điểm bán vé thì đừng đi đâu xa, vì trái tim dịch vụ này nằm gọn ngay bên trong vẻ ngoài hào nhoáng kia đấy. Quầy bán vé tại đây được thiết kế rất hiện đại và chuyên nghiệp với nhiều cửa giao dịch. Đội ngũ nhân viên luôn sẵn sàng tư vấn để bạn chọn được hành trình phù hợp nhất. Về giá vé, khu du lịch cung cấp nhiều lựa chọn combo khác nhau. Gói Xuân Vạn 250.000 Việt Nam đồng, bao gồm vé du thuyền khứ hồi tham quan hồ và các điện thờ chính. Gói Xuân Đán 300.000 Việt Nam đồng, trải nghiệm du thuyền kết hợp với tham quan bằng xe điện để tiết kiệm thời gian di chuyển. Gói Thuyền Trà Như Nguyệt 350.000 Việt Nam đồng, một lựa chọn cao cấp hơn với dịch vụ thưởng trà đặc sắc ngay trên thuyền. Combo Cát Tường 370.000 Việt Nam đồng, gói trọn gói bao gồm cả suất ăn buffet tại nhà hàng, rất phù hợp cho các gia đình muốn trải nghiệm cả ngày tại đây. Sau khi đã có vé trên tay, hãy dành chút thời gian để chiêm ngưỡng vẻ đẹp lộng lẫy bên trong Trung tâm Hội nghị Quốc tế Versailles. Không gian sảnh chờ cực kỳ rộng lớn với sàn đá sáng bóng và hệ thống cột gỗ lim sừng sững mang đậm nét kiến trúc truyền thống.
Điểm ấn tượng nhất chính là trần nhà được trang trí bằng hàng nghìn chiếc đèn lồng đa sắc màu, tạo nên một hiệu ứng ánh sáng lung linh như một bầu trời sao rực rỡ. Tại đây còn có các khu vực trưng bày hiện vật, sa bàn toàn cảnh khu du lịch và các gian hàng cà phê, fast food để bạn nạp lại năng lượng trước khi bắt đầu chuyến lênh đênh trên mặt hồ. Phía cuối sảnh chính là lối ra bến thuyền, nơi những con tàu đang đợi sẵn để đưa chúng ta vào thế giới tâm linh huyền bí. Sau khi làm thủ tục mua vé xong, chúng ta bắt đầu di chuyển ra khu vực kiểm soát để xuống bến thuyền. Quá trình soát vé diễn ra rất hiện đại và nhanh chóng thông qua hệ thống cửa quay tự động. Ngay khi bước qua khỏi sảnh chính, làn gió mát lạnh từ hồ Lục Nhạc sẽ thổi tới, dẫn lối bạn đi dọc theo hành lang lộ thiên để tiến về phía bến cảng. Trước mắt chúng ta là một bến thuyền quy mô với hàng chục chiếc du thuyền gỗ mang kiến trúc cổ kính, sang trọng đang đậu san sát nhau, tạo nên một khung cảnh nhộn nhịp nhưng vẫn rất trật tự. Mời các bạn cùng bước lên thuyền. Cảm giác đầu tiên khi đặt chân lên bong thuyền là sự chắc chắn và ấm cúng vô cùng. Bên trong thuyền, một không gian nội thất gỗ đẳng cấp hiện ra với những đường nét chạm trổ vô cùng cầu kỳ và tinh xảo. Từ những bộ bàn ghế gỗ lim bóng bẩy đến các đường viền họa tiết chạy dọc trên trần nhà, tất cả đều mang lại cảm giác sang trọng, như thể chúng ta đang ngược dòng thời gian về với những chuyến hành trình cung đình xưa. Đặc biệt, nếu bạn muốn tận hưởng trọn vẹn gió trời, hãy tiến lên tầng 2 của du thuyền. Nơi đây sở hữu không gian mở vô cùng thoáng đãng với tầm nhìn 360 độ bao trọn cảnh sắc hùng vĩ của hồ Tam Trúc. Sàn tàu và trần đều được ốp gỗ mịn màng, kết hợp cùng những dãy ghế dài chạy dọc mạn thuyền, giúp bạn có thể vừa nghỉ ngơi, vừa thư thả ngắm nhìn những hòn đảo đá vôi nhấp nhô giữa làn nước xanh biếc. Từng chi tiết nhỏ ở đây đều được chăm chút tỉ mỉ, mang lại sự bình yên và thư thái tuyệt đối khi con thuyền bắt đầu rẽ nước rời bến. Khi hành khách đã yên vị, những chiếc thuyền rẽ nước từ từ rời bến, để lại sau lưng tòa nhà vơ sắc sừng sững soi bóng xuống mặt gương xanh. Con thuyền lướt đi giữa lòng hồ mênh mông, đây chính là lúc các bạn có thể phóng tầm mắt để chiêm ngưỡng trọn vẹn sự kỳ vĩ của quần thể Tam Trúc từ xa. Những dãy núi đá vôi nhấp nhô ẩn hiện trong làn sương mỏng, phía dưới là mặt nước phẳng lặng như tờ. Cảnh tượng này giống như một bức tranh thủy mặc khổng lồ mà thiên nhiên đã yêu ái ban tặng cho mảnh đất Hà Nam. Con thuyền sẽ tiếp tục hành trình đi xuyên qua lòng hồ, đưa chúng ta hướng về phía đỉnh Tam Trúc, ngôi đỉnh mang đậm dấu ấn lịch sử nằm biệt lập giữa sóng nước. Con thuyền từ từ giảm tốc, rẽ nước tiến về phía hòn đảo nhỏ biệt lập giữa lòng hồ, nơi tọa lạc của đỉnh Tam Trúc cổ kính. Nhìn từ xa, ngôi đỉnh hiện ra như một đóa sen đá nở giữa mênh mông sông nước, được bao bọc bởi những dãy núi đá vôi hùng vĩ. Khi thuyền cập bến, bước chân lên những bậc đá đầu tiên, bạn sẽ cảm nhận ngay được hơi thở của lịch sử hòa quyện trong làn gió mát lành của hồ Lục Nhạc. Trước khi tiến sâu vào chính điện, hãy cùng tôi dạo bước một vòng quanh khuôn viên thanh tịnh này. Không gian nơi đây dợp bóng cây xanh với những tán cổ thụ tỏa bóng mát xuống khoảng sân lát gạch đỏ trầm mặc. Phóng tầm mắt ra xa, bạn sẽ thấy mặt hồ mênh mông ôm trọn lấy hòn đảo, tạo nên một sự biệt lập hoàn toàn với thế giới ồn ào bên ngoài. Những bồn cây, khóm hoa được chăm sóc tỉ mỉ xen kẽ với những kiến trúc gỗ lợp ngói vảy cá đặc trưng, tạo nên một bức tranh sơn thủy hữu tình, nơi mà mỗi góc nhỏ đều mang lại cảm giác bình yên đến lạ kỳ. Điểm dừng chân thú vị ngay khi lên bờ chính là một chiếc giếng cổ bằng đá nằm lặng lẽ bên lối vào. Nước giếng trong vắt là nơi trú ngụ của đàn cá vàng, cá chép bơi lội tung tăng, tạo nên một khung cảnh vô cùng sinh động và an nhiên. Ngay giữa khoảng sân đình rộng lớn, những cột trụ đá sừng sững được dựng lên uy nghiêm như những người lính gác cổng thời gian. Bên cạnh đó là tấm bảng đá lớn được chạm khắc tinh xảo, khắc rõ dòng chữ Đình Tam Trúc, ghi dấu điểm đến linh thiêng này trong lòng quần thể di sản. Bây giờ, mời các bạn cùng tôi tiến vào bên trong ngôi đình. Không gian nội thất hiện ra vô cùng trang trọng, khiến bất cứ ai cũng phải trầm trồ bởi quy mô và sự tỉ mỉ. Toàn bộ hệ thống cột trụ, sago đều được làm từ những loại gỗ quý với kích thước khổng lồ, mang đậm nét kiến trúc đình làng đặc trưng của vùng đồng bằng Bắc Bộ. Ánh sáng tự nhiên len lỏi qua các khe cửa, soi rọi những đường nét chạm trổ rồng phượng tinh tế trên các cấu kiện gỗ. Tiến sâu vào khu vực chính điện, không gian càng trở nên tĩnh mịch và uy nghiêm hơn. Toàn cảnh bên trong ngôi đình là sự kết hợp hài hòa giữa gỗ, đá và ánh sáng lung linh của nền khói.
Tâm điểm của ngôi đình chính là bàn thờ lớn được sơn son thép vàng rực rỡ, trang trí bằng các họa tiết mây vờn, hoa sen vô cùng lộng lẫy. Tại vị trí trang trọng nhất, bức tượng thờ linh thiêng được tôn trí đầy uy nghi. Càng nhìn cận cảnh, chúng ta càng thấy rõ sự thần thái, bao dung trên khuôn mặt của bức tượng cùng những đường nét chế tác thủ công đạt đến độ tinh xảo tuyệt mỹ. Đứng trước bàn thờ khói hương nghi ngút, giữa bốn bề là sóng nước mênh mông, mọi ưu phiền của cuộc sống dường như đều tan biến, chỉ còn lại sự thành kính và thanh tịnh trong tâm hồn. Tạm biệt đình Tam Trúc cổ kính, chúng tôi tiếp tục hành trình lướt trên mặt hồ Lục Nhạc. Ngay dưới mạn thuyền, từng đàn cá bơi lội tung tăng trong làn nước xanh biếc, như những người bạn đồng hành hiếu khách đang dẫn đường cho du khách khám phá vùng đất tiên cảnh này. Từ giữa lòng hồ, một bức tranh sơn thủy hữu tình dần hiện ra trước mắt. Nhìn từ xa, quần thể chùa Tam Trúc tựa lưng vào núi, hướng mặt ra hồ, uy nghiêm và tĩnh mịch. Nổi bật trên đỉnh núi cao nhất chính là chùa Ngọc, một kiệt tác kiến trúc bằng đá nguyên khối, trông giống như một đài sen vươn thẳng lên bầu trời. Khi thuyền nhẹ nhàng lướt tới gần hơn, âm thanh trầm bổng của tiếng chuông chùa bắt đầu vang vọng, dẫn lối chúng ta hướng tầm mắt về phía tháp chuông. Công trình này hiện lên sừng sững với lối kiến trúc cổ lầu 3 tầng mái cong vút, nằm uy nghi trên một trục thẳng nối liền với các điện thờ chính. Những lớp mái ngói xám trầm mặc đan xen giữa sắc xanh của núi rừng, tạo nên một vẻ đẹp vừa trang nghiêm vừa thoát tục. Phóng tầm mắt ra toàn cảnh, các bạn sẽ thực sự choáng ngợp trước quy mô đồ sộ của quần thể chùa Tam Trúc. Từ mặt hồ nhìn lên, 3 tòa điện chính gồm điện Tam Thế, điện Pháp Chủ và điện Quan Âm nằm thẳng hàng, vững chãi như những đài hoa sen khổng lồ mọc ra từ lòng núi. Sự kết hợp giữa những công trình kiến trúc bằng đá, gỗ khổng lồ với không gian thiên nhiên hùng vĩ xung quanh tạo nên một thế đứng phong thủy tiền Lục Nhạc, hậu thất tinh vô cùng hiếm có. Càng tiến gần về phía bờ, vẻ đẹp của ngôi chùa càng trở nên rõ nét và choáng ngợp với những mái ngói cong vút ẩn hiện sau những rặng cây xanh mướt. Mỗi bước chân, mỗi góc nhìn tại đây đều mang đến một cảm xúc mới lạ, khiến tâm hồn người lữ khách thêm phần an nhiên và tự tại. Dù đứng ở góc độ nào, từ cận cảnh vào từng chi tiết chạm trổ trên tháp chuông, hay lướt nhìn toàn cảnh sự rộng lớn của ngôi chùa từ giữa sóng nước mênh mông, chúng ta đều cảm nhận được sự giao thoa tuyệt vời giữa bàn tay con người và tinh hoa của tạo hóa. Chùa Ngọc trên đỉnh núi lúc này trông lại càng lung linh hơn, như một ngọn tháp thiêng canh giữ cho sự bình yên của cả vùng đất di sản này. Rời bến thuyền, bước chân đầu tiên của chúng ta trên mặt đất sẽ dẫn lối đến Tam Quan Nội, cánh cổng biểu tượng mở ra không gian tâm linh kỳ vĩ của chùa Tam Trúc. Để các bạn hình dung rõ hơn về sự vĩ đại của ngôi chùa lớn nhất thế giới này, hãy nhìn vào độ bề thế của công trình ngay trước mắt chúng ta. Tam Quan Nội không chỉ đơn thuần là một chiếc cổng, mà là một đại công trình cao tới gần 30 mét, tương đương với một tòa nhà 10 tầng và trải rộng trên diện tích sàn lên tới hơn 3.500 mét vuông. Toàn bộ công trình được xây dựng theo lối kiến trúc truyền thống với hệ thống 3 tầng mái cong vút, lợp ngói men sẫm màu đặc trưng của vùng đồng bằng Bắc Bộ. Hệ thống cột trụ gỗ khổng lồ cùng các chi tiết chạm trổ rồng phượng tỉ mỉ trên các ô cửa gỗ tạo nên một vẻ đẹp vừa trang nghiêm, vừa cổ kính, vững chãi trước nắng gió của vùng lòng hồ. Trong triết lý Phật giáo, cổng tam quan đại diện cho 3 cách nhìn, hữu môn, vô môn và trung môn, dẫn dắt con người từ thế giới thực tại bước vào chốn thanh tịnh. Phía trước cổng là khoảng sân rộng thênh thang, nơi chúng ta có thể dừng chân để cảm nhận sự choáng ngợp trước quy mô của nơi này. Nhưng đây mới chỉ là bước khởi đầu thôi, vì phía sau cánh cổng này là cả một ma trận những kỷ lục thế giới khác đang chờ đợi. Từ vườn cột kinh với mỗi cột đá nặng tới 200 tấn, cho đến những pho tượng đồng nặng hàng trăm tấn bên trong các đại điện. Bước qua ngưỡng cửa của Tam Quan Nội, các bạn sẽ thực sự cảm nhận được hơi thở của kiến trúc truyền thống hòa quyện trong một không gian vô cùng trang nghiêm. Toàn bộ hệ thống cột trụ và xà ngang ở đây đều được làm từ gỗ tự nhiên với kích thước khổng lồ, được chạm khắc hoa văn rồng phượng vô cùng tinh xảo. Phía trên cao là những bức đại tự sơn son thép vàng rực rỡ, tiêu biểu như bức Khai Hoàng Đạo Phật, mở mang chính đạo của Đức Phật hay bức Kim Cương Nộ Mục, tạo nên một vẻ đẹp cổ kính và lộng lẫy. Những nét chữ uyển chuyển nhưng mạnh mẽ như khẳng định sự trường tồn của chính pháp tại vùng đất linh thiêng này. Điểm nhấn đặc biệt nhất bên trong chính là sự hiện diện của 3 pho tượng đồng khổng lồ. Chính giữa là pho tượng Phật Thích Ca Mâu Ni nhập niết bàn, Phật nằm, được đúc bằng đồng nguyên khối, toát lên vẻ an nhiên, tự tại và giải thoát. Hai bên là tượng của các vị hộ pháp uy nghi, thân hình vạm vỡ với thần thái dũng mãnh để bảo vệ chốn thiền môn. Sự kết hợp giữa chất liệu đồng hun sẫm màu với các họa tiết trang trí thép vàng xung quanh khiến không gian trở nên ấm cúng nhưng cũng đầy sức mạnh tâm linh. Đứng tại đây, lắng nghe tiếng chuông gió khẽ rung từ mái đình và ngắm nhìn từng nét chạm trổ tỉ mỉ trên gỗ, chúng ta mới thấy hết được tâm huyết và sự tài hoa của những nghệ nhân đã kiến tạo nên công trình này. Đây không chỉ là một cánh cổng dẫn lối,
mà còn là một bảo tàng thu nhỏ về nghệ thuật kiến trúc và điêu khắc Phật giáo của Việt Nam tại ngôi chùa lớn nhất thế giới. Bước chân qua khỏi Tam Quan Nội, chúng ta như lạc vào một trận đồ đá khổng lồ đầy uy nghiêm. Đây chính là vườn cột kinh, một trong những biểu tượng choáng ngợp nhất khẳng định tầm vóc của ngôi chùa lớn nhất thế giới. Hãy nhìn vào những con số biết nói này, toàn bộ khu vườn là sự hiện diện của hàng chục cột kinh bằng đá xanh nguyên khối, vươn thẳng lên trời xanh với chiều cao lên tới 13,5 mét. Mỗi cột đá ở đây có trọng lượng lên tới 200 tấn, một khối lượng kinh khủng đòi hỏi sự kỳ công cực hạn trong việc vận chuyển và lắp đặt. Những cột kinh này được mô phỏng theo bảo vật quốc gia cột kinh chùa Nhất Trụ ở cố đô Hoa Lư, nhưng tại Tam Trúc, quy mô đã được nâng tầm để tạo nên một kỳ quan độc nhất vô nhị. Mỗi cột đá đều có cấu trúc 3 phần vững chãi, chân tảng hình đài sen, thân cột hình lục lăng và đỉnh cột là một búp sen đá đang hé nở. Trên các mặt của thân cột, những nghệ nhân tài hoa đã tỉ mỉ chạm khắc hàng nghìn bài kinh pháp, những lời răn dạy của Đức Phật. Đây không chỉ là những cột đá vô tri, mà là một thư viện đá khổng lồ lưu giữ trí tuệ của nhân loại, trường tồn cùng thời gian, nắng gió. Tiến vào vị trí trung tâm, trái tim của vườn cột kinh, chúng ta sẽ được chiêm bái một biểu tượng thiêng liêng, dấu chân Phật khổng lồ. Dấu chân được chế tác tinh xảo trên nền đá phẳng, với những họa tiết biểu tượng cho Phật Pháp được dát vàng rực rỡ, lấp lánh dưới ánh mặt trời. Trong tâm linh Phật giáo, dấu chân Phật tượng trưng cho sự hiện diện của Ngài, như một lời nhắc nhở về con đường chính đạo và sự dẫn dắt chúng sinh tìm về bến bờ an lạc. Đứng giữa rừng cột đá sừng sững này, lắng nghe tiếng gió lùa qua những khe đá và nhìn ngắm sự hùng vĩ của núi non bao quanh, các bạn sẽ cảm thấy con người thật nhỏ bé trước thiên nhiên và trí tuệ của tiền nhân. Vườn cột kinh không chỉ là một công trình kiến trúc đơn thuần, mà là nơi hội tụ linh khí của đất trời, là điểm kết nối giữa hiện tại và những giá trị tâm linh vĩnh cửu. Rời khỏi vườn cột kinh, chúng ta tiếp tục hành trình tâm linh bằng việc bước lên những bậc thềm đá để đến với điện Quán Âm. Ngôi điện hiện ra đầy uy nghi, tọa lạc trên một mặt bằng rộng lớn, bao quanh là cảnh sắc núi non trùng điệp của vùng đất Hà Nam. Hãy nhìn vào quy mô sừng sững của tòa điện này để thấy được sự kỳ công của những người kiến tạo. Điện Quán Âm có chiều cao lên tới 31 m trên một diện tích sàn khổng lồ rộng 3.000 m². Toàn bộ hệ thống cột trụ, sago và vì kèo đều được làm từ gỗ lim quý hiếm với kích thước cực đại, tạo nên một kết cấu vững chãi có thể trường tồn hàng nghìn năm. Với không gian rộng lớn này, ngôi điện có khả năng chứa cùng lúc hàng nghìn Phật tử và du khách về chiêm bái. Sự kết hợp giữa mái ngói vảy cá cong vút và những mảng tường đá bao quanh không chỉ tạo nên vẻ đồ sộ mà còn khẳng định vị thế của một trong những đại điện quan trọng nhất tại ngôi chùa lớn nhất thế giới này. Ngay từ lối lên, du khách sẽ bị choáng ngợp bởi những bức phù điêu bằng đá đen được chạm khắc cực kỳ tinh xảo. Đây là những tác phẩm nghệ thuật kể lại những điển tích về cuộc đời và sự cứu khổ cứu nạn của các vị Bồ Tát, tạo nên một không gian nghệ thuật Phật giáo đầy ấn tượng trước khi bước vào chính điện. Ít ai biết rằng, hàng ngàn bức phù điêu bao quanh ngôi điện này đều được chạm khắc thủ công hoàn toàn từ đá núi lửa Indonesia bởi bàn tay tài hoa của những nghệ nhân Hồi giáo. Đây là một sự giao thoa văn hóa vô cùng đặc biệt, nơi những người thợ không cùng tôn giáo đã dành trọn tâm huyết để tái hiện sống động những câu chuyện về lòng từ bi của đạo Phật. Mỗi mảng tường đá sừng sững không chỉ là một kiệt tác điêu khắc mà còn là một kho tàng lịch sử và tâm linh khổng lồ. Sắc đen huyền bí của đá núi lửa kết hợp với những đường nét chạm trổ sắc sảo tạo nên một chiều sâu không gian kỳ ảo, khiến bước chân người lữ khách như chậm lại để chiêm nghiệm. Càng tiến gần vào cửa điện, sự đồ sộ của những hàng cột đá và mái ngói vảy cá càng hiện rõ, khẳng định một tầm vóc vĩ đại mà ít nơi nào trên thế giới có được. Cảm giác đứng giữa thiên nhiên hùng vĩ và những bức tường đá trường tồn này thực sự khiến lòng người trở nên nhỏ bé nhưng đầy tôn kính. Bước vào bên trong, một không gian vàng son, lộng lẫy hiện ra trước mắt. Điện Quán Âm mang một vẻ đẹp tĩnh mịch nhưng vô cùng sang trọng với hệ thống cột gỗ lớn và trần nhà cao vút được chạm trổ cầu kỳ. Tâm điểm của ngôi điện là pho tượng Quán Thế Âm Bồ Tát khổng lồ được đúc bằng đồng nguyên khối. Tượng có trọng lượng lên tới 100 tấn, thể hiện hình ảnh Ngài đang ngồi thư thái trên đài sen, gương mặt toát lên vẻ từ bi hỷ xả, che chở cho chúng sinh. Đây là một trong những pho tượng đồng lớn nhất tại Việt Nam, biểu tượng cho lòng đại bi vô lượng. Ít ai biết rằng, để hoàn thành pho tượng này, các nghệ nhân đúc đồng tài hoa đã phải làm việc ròng rã suốt nhiều tháng trời, gửi gắm vào đó cả tâm hồn và đức tin. Dáng ngồi tự tại của Ngài không chỉ là một kiệt tác điêu khắc, mà còn là lời nhắc nhở mỗi chúng ta về sự bình yên, tự tại giữa dòng đời hối hả. Bao quanh pho tượng là 4 bức tường sừng sững,
được phủ kín bởi hàng ngàn bức phù điêu đá núi lửa. Những bức tranh đá này là thành quả của sự giao thoa văn hóa đặc biệt, được các nghệ nhân Hồi giáo chạm khắc tỉ mỉ, tái hiện sống động những tích truyện cứu khổ cứu nạn của Bồ Tát. Đứng giữa không gian này, ta cảm giác như đang lật mở từng trang của một cuốn kinh đồ sộ bằng đá, nơi mỗi nét chạm khắc đều tỏa ra năng lượng của lòng nhân ái và sự an nhiên tuyệt đối. Điều đặc biệt nhất tại Điện Quán Âm chính là 4 bức tường được bao phủ hoàn toàn bởi hàng nghìn bức phù điêu chạm khắc trên đá núi lửa. Mỗi bức phù điêu là một câu chuyện, một bài học đạo đức sâu sắc, khiến nơi đây giống như một cuốn kinh khổng lồ được vẽ bằng hình ảnh, giúp lòng người trở nên nhẹ nhàng và thanh thản hơn. Trong không gian thoảng mùi trầm hương và tiếng chuông chùa vang vọng, chúng ta có thể dừng chân, thắp một nén nhang cầu nguyện bình an cho gia đình và người thân. Điện Quán Âm không chỉ là nơi chiêm bái, mà còn là nơi mỗi người tìm lại sự bình yên trong tâm hồn giữa bộn bề cuộc sống. Tạm biệt không gian từ bi của Điện Quán Âm, chúng ta tiếp tục cuộc hành trình chinh phục những bậc thềm đá xếp chồng nối tiếp nhau để tiến bước đến với Điện Giáo Chủ. Càng lên cao, nhịp thở có thể nhanh hơn một chút, nhưng sự đồ sộ của công trình này hiện ra mỗi lúc một rõ nét, khiến bất cứ ai cũng phải dừng chân ngước nhìn trong sự kinh ngạc tột độ. Mỗi bước đi là một lần chúng ta cảm nhận được sự vĩ đại của bàn tay con người khi đặt giữa thiên nhiên hùng vĩ. Hãy nhìn xem, trước mắt chúng ta là một đại công trình cao tới 31 m và tọa lạc trên một mặt bằng rộng lớn lên đến 3.000 m². Sự bề thế của Điện Giáo Chủ không chỉ nằm ở những con số khô khan, mà hiện hữu sống động qua hệ thống mái đao 3 tầng cong vút, vươn dài đầy kiêu hãnh như muốn ôm trọn lấy cả không gian núi rừng thất tinh vào lòng. Những hàng cột gỗ lim khổng lồ bao quanh hành lang, mỗi cột có đường kính hơn 1 mét, sừng sững như những thân cổ thụ nghìn năm hóa thạch, tạo nên một thế đứng vững chãi và uy nghiêm tuyệt đối giữa mảnh đất linh thiêng Hà Nam. Từng viên gạch lát sân rêu phong hay từng bậc thềm đá được đẽo gọt thủ công đều được chăm chút tỉ mỉ đến từng đường gân, tạo nên một tổng thể kiến trúc hài hòa, vừa mang đậm nét cổ kính của đình đài Việt Nam xưa, vừa toát lên vẻ tráng lệ của một công trình văn hóa tầm cỡ thế giới. Bước qua cánh cửa gỗ lim dày nặng được chạm khắc hoa văn tinh xảo đến từng nan gỗ, một không gian vàng son lộng lẫy và rộng lớn đến mức choáng ngợp sẽ ngay lập tức mở ra trước mắt bạn. Dưới mái vòm cao vút như chạm tới mây trời, hệ thống vỉ kèo, sa gồ và các khớp nối gỗ được đan cài vào nhau vô cùng phức tạp theo lối kiến trúc trồng giường cổ truyền. Kỹ thuật ghép mộng điêu luyện này không chỉ tạo nên sự vững chãi bền bỉ nghìn năm trước thử thách của thời gian, mà còn mang lại cảm giác bề thế, lộng lẫy như một cung điện hoàng gia thực thụ trong những trang sử cũ. Ánh sáng tự nhiên len lỏi qua các khe cửa, phối hợp cùng sắc đèn vàng ấm áp chiếu rọi lên những hàng cột gỗ bóng bẩy, tạo nên một khung cảnh huyền ảo, lung linh và đầy sự tôn nghiêm, khiến mỗi thực khách bước vào đây đều cảm thấy trái tim mình như lắng lại. Và đây, tâm điểm của sự ngưỡng mộ, pho tượng Phật Thích Ca Mâu Ni bằng đồng nguyên khối lớn nhất Đông Nam Á. Hãy chuẩn bị tinh thần để bất ngờ với con số này, pho tượng nặng tới 150 tấn. Để đúc được một khối đồng khổng lồ và đạt đến độ tinh xảo hoàn mỹ như thế này, các nghệ nhân đã phải dành hàng năm trời tâm huyết, gửi gắm vào đó cả đức tin và sự tài hoa. Gương mặt Đức Phật hiện lên đầy vẻ từ bi, đôi mắt Ngài như đang nhìn thấu mọi hỉ nộ ái ố của nhân gian, ban phát sự an lạc cho những tâm hồn đang tìm về nương tựa. Ánh hào quang rực rỡ tỏa ra từ pho tượng kết hợp với mùi trầm hương phảng phất tạo nên một bầu không khí linh thiêng, khiến con người cảm thấy nhỏ bé vô cùng trước sự vĩ đại của Phật Pháp. Không chỉ dừng lại ở sự vĩ đại của pho tượng đồng, 4 bức tường sừng sững bao quanh chính điện chính là một bộ sử thi bằng đá khổng lồ. Chúng được ghép từ hàng ngàn bức phù điêu đá núi lửa lấy từ Indonesia, tái hiện sống động những tích truyện về cuộc đời Đức Phật từ khi Ngài đản sinh, thành đạo cho đến khi nhập niết bàn. Những nghệ nhân Hồi giáo tài hoa đã dành trọn tâm huyết để thổi hồn vào đá, biến những khối đá núi lửa vô tri thành những tác phẩm nghệ thuật có chiều sâu tâm hồn. Sắc đen trầm mặc của đá núi lửa dưới ánh đèn vàng huyền ảo tạo nên một hiệu ứng thị giác cực mạnh, làm tôn lên vẻ rực rỡ của pho tượng Phật trung tâm. Đứng giữa không gian rộng lớn này, ta như nghe thấy nhịp đập của lịch sử và hơi thở của tâm linh hòa quyện. Trong tiếng chuông chùa vang vọng và khói hương nghi ngút, mọi tiếng ồn ào của thế giới bên ngoài dường như bị đẩy lùi, nhường chỗ cho sự tĩnh lặng và suy ngẫm. Bạn sẽ cảm nhận được một luồng năng lượng bình an lan tỏa, một sự giao thoa tuyệt vời giữa kiến trúc đá, gỗ và tinh hoa của tạo hóa tại ngôi chùa lớn nhất thế giới này. Hành trình đến với Điện Giáo Chủ không chỉ là tham quan một công trình kiến trúc, mà còn là một chuyến đi tìm về với bản ngã thiện lương trong mỗi con người. Rời bước khỏi Điện Giáo Chủ,
chúng ta tiếp tục hành trình ngược dốc để đến với điểm cao nhất trong trục thần đạo của chùa Tam Trúc, Điện Tam Thế. Những bậc thềm đá cao vút thử thách lòng kiên trì của mỗi người lữ khách, nhưng phần thưởng nhận được lại vô cùng xứng đáng khi toàn cảnh không gian kỳ vĩ dần hiện ra trước mắt. Hiện lên trước mắt chúng ta là một công trình kiến trúc gỗ khổng lồ đầy kiêu hãnh với 3 tầng mái đao cong vút sừng sững giữa trời mây. Với chiều cao lên tới 44 m trên diện tích sàn hơn 5.000 m², Điện Tam Thế không chỉ là ngôi điện lớn nhất tại chùa Tam Trúc mà còn là một trong những công trình Phật giáo có quy mô tầm cỡ nhất thế giới. Những lớp mái ngói âm dương xám cổ kính xếp chồng lên nhau tầng tầng lớp lớp, tạo nên một sự uy nghi khó tả giữa lòng núi rừng thất tinh. Dưới hiên điện, các bức phù điêu đá và hệ thống cột gỗ lim to lớn bản rộng khiến bất cứ ai khi đứng dưới chân công trình cũng phải cảm thấy mình thật nhỏ bé trước sự kỳ vĩ của bàn tay con người và thiên nhiên. Ngay tại khoảng sân rộng lớn phía trước hiên điện, chúng ta sẽ bắt gặp cây Bồ đề vĩ đại tọa lạc trang nghiêm. Đây là món quà vô giá được Ngài Chủ tịch Quốc hội Sri Lanka trao tặng cho chùa Tam Trúc. Được chiết từ cây Bồ đề vĩ đại cát tường Jaya Sri Mahabodhi có tuổi thọ hơn 2.250 năm tại thánh tích Mahamuna, Sri Lanka. Việc hiện diện của hậu duệ cây Bồ đề lâu đời nhất thế giới ngay tại đỉnh cao của trục thần đạo không chỉ là một biểu tượng tâm linh thiêng liêng mà còn là minh chứng cho sự kết nối văn hóa Phật giáo bền chặt giữa hai quốc gia. Đứng từ khoảng sân rộng lớn của điện, phóng tầm mắt ra xa, bạn sẽ thấy mình đang ở vị trí cao nhất của trục thần đạo, nơi có thể thu trọn vẻ đẹp của hồ lục nhạc và mây trời Hà Nam vào tầm mắt. Ngay trước mặt chúng ta là một công trình kiến trúc gỗ khổng lồ đầy kiêu hãnh với 3 tầng mái đao cong vút, sừng sững giữa ngàn mây. Những lớp mái ngói âm dương xám cổ kính xếp chồng lên nhau, tầng tầng lớp lớp, tạo nên một sự uy nghi khó tả, như một đóa sen đá khổng lồ đang nở rộ giữa lòng núi rừng thất tinh. Đây chính là biểu tượng cho sự giao thoa giữa đất và trời, giữa con người và thần Phật. Khi bước chân qua ngưỡng cửa gỗ lim dày nặng để vào bên trong, một không gian tâm linh choáng ngợp và rộng lớn đến mức khiến hơi thở của bạn như chậm lại, nhường chỗ cho sự thành kính và ngưỡng mộ. Trước mắt chúng ta là một tòa đại điện lung linh như một cung điện Phật giáo huyền thoại giữa đời thực. Điểm nhấn thu hút mọi ánh nhìn chính là bộ ba pho tượng Phật Tam Thế bằng đồng đen nguyên khối, biểu tượng cho sự trường tồn của Phật Pháp qua 3 kiếp thời gian, quá khứ, hiện tại và tương lai. Các bạn hãy cùng chiêm nghiệm những con số đầy ấn tượng này để thấy được tầm vóc của công trình. Mỗi pho tượng có chiều cao lên tới 12 m và nặng tới 80 tấn. Cả ba ngài tọa lạc uy nghiêm trên tòa sen bằng đồng dát vàng rực rỡ, tỏa sáng lấp lánh dưới những ánh đèn vàng lung linh huyền ảo được bố trí khéo léo trên mái vòm cao vút. Sự tương phản tuyệt mỹ giữa sắc đen thẳm, sâu thẳm của đồng hun và ánh vàng kim rực sáng không chỉ tạo nên một vẻ đẹp thị giác cực mạnh, mà còn xây dựng nên một bầu không khí tĩnh lặng, trang trọng và đầy sự tôn nghiêm. Trong không gian ấy, mọi ồn ào, lo âu của cuộc sống thường nhật dường như đều bị đẩy lùi phía sau cánh cửa, tâm hồn ta bỗng chốc trở nên nhẹ bẫng và thanh tịnh ngay tức khắc. Tuy nhiên, điều thực sự làm nên danh tiếng và sự độc nhất vô nhị của Điện Tam Thế chính là 4 bức tường sừng sững bao quanh, nơi được phủ kín hoàn toàn bởi hàng nghìn bức tranh đá núi lửa chạm khắc tinh xảo đến từng đường tơ kẽ tóc. Đây là loại đá núi lửa đặc biệt, được tuyển chọn kỹ lưỡng và vận chuyển vượt hàng ngàn dặm xa xôi từ Indonesia về tới vùng đất Hà Nam này. Dưới bàn tay điêu luyện của những nghệ nhân tài hoa bậc nhất thế giới, những khối đá vô tri đã được thổi hồn để trở thành những tác phẩm nghệ thuật kỳ công và vĩ đại bậc nhất. Những bức phù điêu này không chỉ đơn thuần đóng vai trò trang trí cho ngôi điện thêm phần tráng lệ, mà chúng thực sự là những cuốn sách bằng đá khổng lồ, ghi chép lại một cách sống động cuộc đời của Đức Phật và những triết lý nhân sinh cao đẹp. Mỗi đường nét chạm trổ, mỗi hình ảnh trên đá đều chứa đựng tâm huyết và đức tin của người thợ, dẫn dắt chúng ta đi qua những câu chuyện về sự thức tỉnh, lòng từ bi vô lượng và tinh thần hỷ xả. Dành thời gian đứng trước những bức tường này để chiêm bái và suy ngẫm, bạn sẽ cảm nhận được nguồn năng lượng bình an lan tỏa, giúp ta hiểu sâu sắc hơn về ý nghĩa của sự sống và con đường tìm đến hạnh phúc đích thực giữa nhân gian.
Rời khỏi không gian vàng son, lộng lẫy của Điện Tam Thế, hành trình của chúng ta bắt đầu bước vào giai đoạn thử thách nhất, nhưng cũng chính là chặng đường mang lại nhiều cảm xúc thăng hoa nhất, chinh phục chùa Ngọc, hay còn được biết đến với cái tên đầy uy nghiêm là đàn tế trời của quần thể chùa Tam Trúc. Trong tâm thức dân gian, đỉnh núi cao nhất luôn là nơi giao thoa giữa đất và trời, nơi con người có thể gửi gắm những ước nguyện thành kính nhất đến đấng linh thiêng. Để chạm tay được vào ngôi chùa độc đáo tọa lạc nơi đầu non mây phủ này, mỗi lữ khách phải vượt qua thử thách của 299 bậc thang đá uốn lượn, men theo sống lưng của ngọn núi Thất Tinh hùng vĩ. Quãng đường leo dốc tuy có phần khiến nhịp thở nhanh hơn, nhưng đổi lại, bạn sẽ được bao bọc bởi một không gian thiên nhiên hoang sơ, xanh mướt. Đường lên chùa len lỏi dưới những tán cây rừng cổ thụ, nơi tiếng gió đại ngàn hòa cùng tiếng chim hót, khiến mỗi bước chân đi là một lần chúng ta rũ bỏ bụi trần, rời xa những ồn ào vội vã của thế gian để tiến gần hơn với sự thuần khiết của bầu trời. Ít ai biết rằng, chùa Ngọc được ví như một viên ngọc quý ngự trị trên đỉnh núi bởi sự kỳ công đến khó tin trong quá trình xây dựng. Các nghệ nhân đã phải vận chuyển hàng ngàn tấn đá đỏ quý hiếm từ Ấn Độ về đây, rồi tỉ mỉ lắp ghép hoàn toàn bằng phương pháp thủ công, không hề sử dụng tới xi măng hay chất kết dính hóa học nào. Sự kiên trì của con người hòa quyện cùng linh khí của núi rừng đã tạo nên một đàn tế trời sừng sững, nơi mà đứng ở bất cứ góc nào, bạn cũng cảm nhận được sự hòa hợp tuyệt đối giữa kiến trúc nhân tạo và vẻ đẹp vĩnh cửu của tạo hóa. Và đây, phần thưởng cho sự kiên trì đã hiện ra. Tọa lạc trên đỉnh ngọn núi Thất Tinh ở độ cao 468 m so với mực nước biển, chùa Ngọc hiện lên như một đóa sen đỏ rực rỡ giữa mây ngàn. Điều khiến bạn phải kinh ngạc chính là toàn bộ công trình này được chế tác hoàn toàn từ các khối đá granite đỏ nguyên khối, được những nghệ nhân Ấn Độ tài hoa lắp ghép thủ công mà không cần tới bất cứ một chất kết dính nào. Ngôi chùa nặng tới 2.000 tấn này thực sự là một kiệt tác kiến trúc, sừng sững đối diện với gió ngàn và sương mai. Bước vào bên trong chùa Ngọc, sự tĩnh lặng và linh thiêng như bao trùm lấy toàn bộ không gian, tách biệt hoàn toàn với thế giới bên ngoài. Tâm điểm của ngôi chùa là pho tượng Phật A Di Đà được tạc từ đá ngọc bích quý hiếm, tỏa ra một nguồn năng lượng bình an và thư thái vô tận. Bức tượng là một kiệt tác nghệ thuật với những đường nét chạm khắc vô cùng tinh xảo, từ gương mặt Đức Phật toát lên vẻ từ bi, hỉ xả đến những nếp áo mềm mại như lụa dù được tạc từ đá cứng. Dưới ánh sáng dịu nhẹ bên trong điện thờ, sắc ngọc bích ánh lên vẻ huyền ảo, khiến bức tượng như đang tự tỏa hào quang, soi rọi vào tâm hồn mỗi người lữ khách khi dừng chân chiêm bái. Đứng trước ngài, mọi muộn phiền dường như tan biến, chỉ còn lại sự thành kính và cảm giác được che chở giữa đỉnh núi thiêng sừng sững. Nhưng có lẽ, khoảnh khắc tuyệt vời nhất chính là khi bạn đứng từ ban công chùa Ngọc và phóng tầm mắt ra xa. Toàn bộ cảnh sắc Hạ Long trên cạn của Tam Trúc thu trọn vào tầm mắt, những hòn đảo đá nhô lên giữa mặt hồ mênh mông. Các cung điện uy nghi phía dưới giờ đây trông thật nhỏ bé, tất cả hòa quyện tạo nên một bức tranh thủy mặc đẹp đến nao lòng. Đứng ở nơi giao thoa giữa đất và trời, hít căng lồng ngực bầu không khí thanh sạch, bạn sẽ thấy mọi mệt nhọc của quãng đường leo dốc đều tan biến, chỉ còn lại sự tự tại và lòng biết ơn trước vẻ đẹp diệu kỳ của thiên nhiên. Sau khi chiêm bái và thu trọn cảnh sắc kỳ vĩ từ đỉnh chùa Ngọc, chúng ta bắt đầu hành trình đi bộ xuôi theo những bậc đá để trở về khu vực Hạ Sơn. Đây cũng là lúc bạn có thể thong dong ngắm nhìn toàn cảnh quần thể Tam Trúc từ một góc nhìn rất khác, mộc mạc và gần gũi hơn. Trên lối mòn từ chùa Ngọc hướng về phía chợ quê, du khách sẽ đi ngang qua một điểm dừng chân mang đậm dấu ấn tâm linh là giếng Bình An. Chiếc giếng này được xây dựng kiên cố bằng gạch đá, nằm tĩnh lặng giữa không gian xanh mát. Tương truyền, đây là nơi hội tụ linh khí của đất trời. Dòng nước mát lành nơi đây như mang theo lời chúc về sự may mắn và an nhiên cho bất kỳ ai thành tâm ghé thăm. Tiếp tục hành trình, chúng ta sẽ quay về bến xe điện tại khu vực chợ quê Tam Trúc. Sau khi nghỉ chân, chúng ta lại lên xe điện để đến với một địa danh cổ kính, chùa Ba Sao.
chân qua cổng Tam Quan, một không gian hoàn toàn khác biệt hiện ra trước mắt chúng ta. Chùa Ba Sao không mang vẻ nguy nga rực rỡ như các đại điện phía dưới, mà chọn cho mình một phong cách trầm mặc, gần gũi với hồn cốt của những ngôi chùa cổ vùng đồng bằng Bắc Bộ. Toàn bộ hệ thống tường bao được xây dựng bằng loại gạch đỏ mộc mạc, để trần không chát, kết hợp với những mái ngói vảy rồng đã bắt đầu vương màu rêu phong theo thời gian. Điểm nhấn tuyệt mỹ nhất chính là mặt hồ trong xanh phẳng lặng nằm ngay phía trước chính điện. Giữa lòng hồ, một lầu vọng thủy với kiến trúc 3 tầng mái uốn lượn uy nghiêm vươn lên mạnh mẽ, soi bóng xuống mặt nước như một bức tranh thủy mặc hữu tình. Bao quanh bờ hồ là những thảm hoa rực rỡ sắc màu, cùng các pho tượng Phật bằng đá trắng được bài trí khéo léo dọc theo lối đi, tạo nên một sự giao thoa hoàn hảo giữa bàn tay con người và tinh hoa của tạo hóa. Đứng ở đây, nghe tiếng gió luồn qua các khe lá và tiếng nước vỗ nhẹ vào bờ đá, bạn sẽ cảm nhận được một sự thoát tục lạ kỳ, như đang lạc bước vào một cõi tiên cảnh bình yên. Chùa Ba Sao nằm trong quần thể khu du lịch trọng điểm quốc gia Tam Trúc, nơi bao gồm 4 khu tâm linh chính: chùa Tam Trúc, chùa Ba Sao, chùa Cổ Sao và chùa Hang. Chùa Ba Sao có lịch sử xây dựng hàng nghìn năm trước từ thời Lý. Đến thời Trần, chùa được người dân tu bổ lại. Đây là ngôi chùa rất linh thiêng nằm trong quần thể văn hóa tâm linh Tam Trúc. Ngôi chùa hướng mặt nhìn ra toàn thể dãy núi Thất Tinh, nơi gắn với truyền thuyết tiền lục nhạc, hậu Thất Tinh. Chùa Ba Sao là điểm kết nối giữa chùa Cổ Sao, chùa Hương, chùa Tam Trúc và chùa Bái Đính, tạo nên con đường kết nối tâm linh nổi tiếng tại miền Bắc Việt Nam. Chùa Ba Sao gắn với tích xưa thiền sư Nguyễn Minh Không đi tìm cây thuốc cứu người. Ngài đi đến đâu thấy hang động đẹp thì dừng chân xây chùa hành đạo. Trong hành trình của mình, thiền sư đã xây dựng được 500 ngôi chùa, chính là 500 bệnh viện cứu người, và là người mở đường cho dòng tu dấn thân sau này. Tiến sâu vào bên trong chính điện, hơi ấm từ những ánh đèn dầu và hương trầm tỏa ra sẽ ngay lập tức ôm lấy tâm hồn bạn. Không gian bên trong chùa Ba Sao hiện lên đầy ấn tượng với lối kiến trúc mộc mạc, những bức tường gạch đỏ để trần xếp khít nhau tạo nên một cảm giác gần gũi và vô cùng kiên cố. Thay vì những hàng cột lớn phô trương, điện thờ ở đây mang lại sự ấm cúng, riêng tư với ánh sáng vàng dịu nhẹ chiếu rọi từ trên cao xuống các hốc tường gạch. Tại vị trí trang trọng nhất, các pho tượng Phật và Thánh được bài trí uy nghiêm trên các bậc cao tầng lớp lớp. Mỗi gương mặt tượng đều toát lên vẻ từ bi, đôi mắt như đang dõi theo và ban phúc lành cho những người con thành tâm đang quỳ cầu nguyện trên tấm thảm xanh thanh tịnh. Hãy dành chút thời gian để quan sát kỹ những bức tường gạch đỏ này, chúng không đơn thuần là vật liệu xây dựng, mà là biểu tượng của sự bền bỉ và chân phương, là phông nền hoàn hảo tôn vinh vẻ đẹp của những bức tượng gỗ sẫm màu và đôi bình gốm sứ xanh trắng cao lớn đặt hai bên bàn thờ. Tại chùa Ba Sao, dường như mọi sự ồn ào của thế giới ngoài kia đều dừng lại sau cánh cửa gỗ chạm khắc tinh xảo. Ở đây không có sự vội vã, chỉ có sự tĩnh lặng tuyệt đối giúp bạn lắng nghe hơi thở của chính mình. Đây chính là khoảng lặng quý giá nhất, nơi bạn tìm thấy sự an yên tự tại thực sự giữa lòng quần thể tâm linh Tam Trúc. Tạm biệt vẻ đẹp mộc mạc và những câu chuyện huyền tích tại chùa Ba Sao, chúng ta cùng di chuyển ra bến xe điện để bắt đầu hành trình quay trở lại khu vực trung tâm của quần thể Tam Trúc. Sau những giờ phút leo núi và chiêm bái, việc ngồi trên xe điện, tận hưởng làn gió mát lành là một trải nghiệm vô cùng thư thái. Chiếc xe điện lướt nhẹ trên con đường nhựa phẳng lì, đưa chúng ta băng qua những dải núi đá vôi trùng điệp và những thảm cỏ xanh mướt mắt. Cảm giác được hòa mình vào thiên nhiên Hà Nam lúc này thật sự bình yên. Chỉ mất ít phút di chuyển, chúng ta đã tiến gần hơn đến một không gian mang đậm phong cách thiền định của xứ sở Phù Tang và một công trình uy nghiêm đang chờ đón phía trước. Đó chính là Nhật Quan Viên, hay còn gọi là vườn Nhật và tháp chuông chùa Tam Trúc. Chào mừng các bạn đã đến với Nhật Quang Viên, hay còn được biết đến với tên gọi thân thuộc là vườn Nhật, một không gian thiền định đậm chất Phù Tang giữa lòng Tam Trúc. Tọa lạc bên sườn núi uy nghiêm, nơi đây mở ra một không gian tách biệt hoàn toàn với sự náo nhiệt, đưa chúng ta vào một thế giới của sự tĩnh lặng và chiêm nghiệm. Nhật Quang Viên không chỉ là một mảng xanh trang trí, mà là một tác phẩm nghệ thuật sắp đặt khổng lồ, nơi mỗi nhành cây, ngọn cỏ hay viên sỏi đều mang trong mình một thông điệp về sự cân bằng giữa con người và vũ trụ. Ít ai biết rằng, để tạo nên một kiệt tác cảnh quan này, các nghệ nhân Nhật Bản đã mất nhiều tháng ròng rã thiết kế và thi công trên diện tích rộng lớn lên đến hàng ngàn mét vuông, đảm bảo mỗi chi tiết nhỏ nhất đều tuân thủ nghiêm ngặt triết lý Zen. Ngay từ lối vào, chúng ta bị thu hút bởi những con đường lát đá xanh uốn lượn mềm mại, chạy dọc theo sườn đồi rực rỡ sắc hoa và những thảm cỏ xanh mướt. Dọc hai bên đường là hàng đèn đá và lồng đèn trang trí mang biểu tượng của chùa, tạo nên một sự kết nối tinh tế giữa hai nền văn hóa. Phía xa xa,
Bóng dáng tháp chuông ẩn hiện sau những tán cây, tạo nên một khung cảnh vừa hùng vĩ, vừa thanh bình đến lạ kỳ. Điểm nhấn xuyên suốt khu vườn là hệ thống thác nước róc rách chảy qua những kẽ đá núi lửa xù xì, tạo nên một bản nhạc thiên nhiên êm dịu. Trong triết lý sân vườn Nhật Bản, nước đại diện cho dòng chảy của thời gian và sự sống, trong khi đá tượng trưng cho sự vững chãi và vĩnh cửu. Những khối đá tại đây được các nghệ nhân tuyển chọn kỹ lưỡng từ hình dáng đến vân đá, sắp đặt theo quy tắc tam thế để tạo ra sự hài hòa tuyệt đối. Tiếng nước đổ không chỉ làm dịu đi cái nắng của vùng đất Hà Nam mà còn giúp thanh lọc tâm trí, khiến mỗi bước chân của lữ khách trở nên nhẹ nhàng và thanh thoát hơn. Dạo bước sâu hơn trên những con đường lát đá uốn lượn, bạn sẽ bắt gặp những cây tùng La Hán cổ thụ với vóc dáng kiêu hãnh, loài cây tượng trưng cho sự trường thọ và khí phách kiên cường của người quân tử. Đan xen giữa các gốc tùng là những chiếc đèn đá mộc mạc, một chi tiết không thể thiếu giúp dẫn lối cho tâm hồn tìm về bến đỗ an nhiên. Đặc biệt, khu vườn còn áp dụng thủ pháp mượn cảnh, xách cây, tận dụng vẻ đẹp của hồ lục nhạc mênh mông và dãy núi thất tinh hùng vĩ làm hậu cảnh, tạo nên một không gian mở vô tận, nơi ranh giới giữa bàn tay con người và tạo hóa dường như không còn tồn tại. Mỗi góc nhỏ tại Nhật Quang Viên đều được chăm chút tỉ mỉ để du khách có thể dừng chân, hít thở bầu không khí trong lành và lưu giữ những bức hình kỷ niệm đậm chất thiền. Đây cũng chính là minh chứng cho sự giao thoa văn hóa Phật giáo tốt đẹp giữa Việt Nam và Nhật Bản. Ngồi lại bên một góc vườn, ngắm nhìn mây trời soi bóng xuống mặt hồ, bạn sẽ thấy thời gian như ngưng đọng, nhường chỗ cho những phút giây sống trọn vẹn với hiện tại. Sau khi đã nạp đầy năng lượng bình an từ khu vườn thiền định này, hãy cùng mình tiến bước tới công trình uy nghiêm ngay phía trên kia. Một biểu tượng rực rỡ khác của Tam Trúc đang chờ đón chúng ta, đó chính là tháp chuông, nơi lưu giữ âm thanh thức tỉnh vang vọng khắp vùng đất di sản. Rời khỏi không gian xanh mát của Nhật Quang Viên, chúng ta cùng tiến bước tới một trong những công trình uy nghiêm và sừng sững nhất tại đây, tháp chuông chùa Tam Trúc. Nhìn từ xa, ngọn tháp hiện lên như một đài sen khổng lồ vươn thẳng giữa lưng chừng núi, tạo nên một điểm nhấn kiến trúc không thể rời mắt. Đây là một kiệt tác được xây dựng hoàn toàn bằng bê tông cốt thép giả gỗ với kết cấu 3 tầng mái chồng diêm, mang đậm nét tinh hoa của các ngôi chùa cổ Việt Nam, nhưng được nâng tầm ở một quy mô hoành tráng chưa từng có. Ngay khi bước qua ngưỡng cửa, bạn sẽ ngỡ ngàng trước một không gian văn hóa đầy màu sắc. Phía trên trần nhà là hàng chục chiếc đèn lồng Hội An rực rỡ với đủ loại kiểu dáng và sắc màu, tạo nên một vẻ đẹp lung linh, huyền ảo cho điện thờ. Điểm nhấn đặc biệt ngay chính giữa gian phòng là một chiếc bàn gỗ nguyên khối khổng lồ, bóng loáng, chạy dài tít tắp, thể hiện sự kỳ công và bề thế trong cách bài trí nội thất. Không gian nơi đây không chỉ có sự tĩnh lặng, tôn nghiêm mà còn mang hơi thở ấm cúng, gần gũi nhờ sự kết hợp hài hòa giữa ánh đèn và chất liệu gỗ tự nhiên. Khi bước vào bên trong, chắc chắn bạn sẽ bị choáng ngợp bởi đại hồng chuông khổng lồ ngự trị chính giữa điện thờ. Đây là một trong những quả chuông đồng lớn nhất Việt Nam với trọng lượng kinh ngạc lên tới 30 tấn, chiều cao 5,5 m và đường kính miệng chuông rộng 3,5 m. Toàn bộ thân chuông được đúc bằng đồng nguyên khối bởi bàn tay tài hoa của các nghệ nhân làng nghề truyền thống. Các họa tiết chạm khắc trên thân chuông vô cùng tinh xảo, tái hiện lại những điển tích Phật giáo sâu sắc và vẻ đẹp hữu tình của danh lam thắng cảnh đất Việt. Mỗi khi tiếng chuông vang lên, âm thanh ấy không chỉ lan tỏa khắp lòng hồ lục nhạc mênh mông mà còn như một luồng năng lượng tỉnh thức, xua tan mọi muộn phiền và mang lại sự thanh tịnh tuyệt đối trong tâm hồn mỗi lữ khách. Sự hùng vĩ của công trình này còn nằm ở hệ thống cột trụ khổng lồ và những đường đao cong vút được thiết kế tỉ mỉ tới từng chi tiết nhỏ. Không gian bên trong tháp cực kỳ cao thoáng, đón trọn làn gió mát lành từ núi rừng thất tinh. Sự kết hợp giữa sức nặng hàng chục tấn của đồng và đá với nét thanh thoát của kiến trúc mái đao đã tạo nên một sự hài hòa khó tin, minh chứng cho sự kỳ công và tâm huyết của những người kiến tạo nên ngôi chùa này. Và đây chính là khoảnh khắc đáng mong chờ nhất trong hành trình. Đứng từ ban công lộng gió của tháp chuông, bạn có thể phóng tầm mắt ngắm nhìn toàn cảnh quần thể chùa Tam Trúc đẹp như một bức tranh thủy mặc khổng lồ. Phía trước là hồ lục nhạc mênh mông với 6 hòn đảo nổi sừng sững tựa như những viên ngọc giữa làn nước xanh thẳm, phía sau là dãy núi thất tinh bao quanh uy nghiêm. Từ vị trí đắc địa này, chúng ta có thể bao quát được cả điện Tam Thế đồ sộ phía dưới, bến thuyền tấp nập và những con đường uốn lượn ven hồ rợp bóng cây. Ở độ cao này, mây trời dường như sát ngay đỉnh đầu, gió núi lồng lộng thổi qua khiến mọi mệt mỏi tan biến. Một góc nhìn tuyệt mỹ giúp chúng ta cảm nhận rõ rệt sự nhỏ bé của con người trước sự vĩ đại của thiên nhiên và những công trình tâm linh tầm cỡ thế giới mà chúng ta đang may mắn được đặt chân tới. Hành trình khám phá quần thể tâm linh Tam Trúc của chúng ta xin được khép lại tại đây.
Từ những bước chân đầu tiên qua cổng tam quan, đến sự tĩnh lặng của Nhật Quang Viên và tiếng chuông vang vọng từ tháp chuông uy nghiêm, tất cả đã tạo nên một chuyến đi không chỉ để chiêm ngưỡng cảnh đẹp, mà còn là để tìm lại sự bình yên trong chính tâm hồn mình. Tam Trúc không chỉ là một ngôi chùa, đó là tâm huyết của những người kiến tạo, là nơi giao thoa giữa thiên nhiên hùng vĩ và tinh hoa văn hóa nhân loại. Hy vọng rằng những thước phim mà Bạch Hoàng Travel chia sẻ đã mang đến cho các bạn cái nhìn trọn vẹn và cảm xúc nhất về Vịnh Hạ Long trên cạn của vùng đất Hà Nam. Nếu bạn đang tìm kiếm một chốn an yên để trốn khỏi những ồn ào vội vã, Tam Trúc chắc chắn là điểm đến không thể bỏ qua. Đừng quên chuẩn bị cho mình một tâm thế nhẹ nhàng và một đôi chân sẵn sàng để cảm nhận hết vẻ đẹp nơi này nhé. Nếu yêu thích video này, hãy dành tặng cho Bạch Hoàng Travel một like và nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những hành trình khám phá văn hóa và du lịch đặc sắc tiếp theo. Mọi ý kiến đóng góp hoặc câu hỏi về chuyến đi, các bạn hãy để lại bình luận phía dưới, mình sẽ giải đáp sớm nhất có thể. Cảm ơn quý vị và các bạn đã đồng hành cùng Bạch Hoàng Travel. Xin chào và hẹn gặp lại trong những hành trình tiếp theo.